quyết định kết hôn được Jennifer Gates đưa ra trong bối cảnh bố mẹ cô đang chuẩn bị phần chia khối tài sản trị giá 148 tỷ USD. Theo DNA India, cô Jennifer Gates, con gái lớn của nhà sáng lập Microsoft, tỷ phú Bill Gates, quyết không để cuộc ly hôn giữa cha mẹ làm hỏng hạnh phúc của mình. Mới đây, Jennifer Gates đã rất vui vẻ khi cùng em gái tổ chức lễ kỷ niệm cho đám cưới sắp tới của mình. Jennifer rạng rỡ trong bộ váy trắng lộng lẫy khi tạo dáng cùng Forever. Còn Forever, 18 tuổi, chọn mặc một chiếc váy màu rám nắng và trông cô cũng hạnh phúc không kém chị Jennifer. Sẽ trở thành cô dâu, Forever chú thích các bức ảnh với người chị lớn của cô ấy cũng thêm hai tay danh là Trigia. Các con gái của Bill Gates cho thấy họ sẽ vẫn đoàn kết trong khi chuẩn bị cho cuộc ly hôn đắt giá của cha mẹ. Đám cưới của Jennifer cũng sẽ là cột mốc lớn mà vợ chồng tỷ phú Bill Gates phải gặp nhau trong khi cuộc hôn nhân của họ tan vỡ. Tháng 2 năm 2020, Jennifer Gates đã đính hôn với Nana Sha, cả hai đã có 5 năm hẹn hò. Cùng theo học tại Đại học Stanford, Mỹ và thường đi du lịch cùng nhau cũng như dành thời gian cho sở thích cưỡi ngựa. Bạn trai Nana Sha của con gái tỷ phú Bill Gates sinh năm 1991 tại Chicago, Mỹ và lớn lên tại Kuwait. Anh là vận động viên cưỡi ngựa chuyên nghiệp và là thành viên của đội tuyển quốc gia Ai Cập.